Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu la đại lục, sắp tới đây, chúng ta sẽ được chứng kiến Đường Hạo thể hiện uy phong tại thành Gia Lăng Quan khi chỉ với 3 đòn đánh ra, ông đã có thể đánh bại Kim Ngạc Đấu La, mặc dù khi đó, gã phong hào đấu la kia còn cao hơn ông những một cấp. Và không chỉ có Kim Ngạc Đấu La, Đường Hạo còn nhiều lần khiêu chiến vượt cấp. Trong trận đấu đầu tiên đạt cấp bậc phong hào đấu la, ông đã lạnh lùng đánh bay giáo hoàng của Vũ Hồn Điện khi đó 95 cấp, khiến khi trở về với một thân mang trọng thương, Thiên Tẩm Tật đã bị Bỉ Bỉ Đông lấy mạng. Và không chỉ có vậy, trong lần ông lao lên tới cứu Đường Tam và Tiểu Vũ tại giải đấu tinh anh toàn đại lục, bằng vào sức mạnh của mình, Đường Hạo còn một mình đẩy lui được 7 phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện. Từ những trận đấu kể trên, chúng ta có thể thấy vị phong hào đấu la này mạnh mẽ tới nhường nào. Có thể nói, ngoài nhân vật chính là Đường Tam, Đường Hạo chính là nhân vật để lại nhiều tiếng vang trong lòng người hâm mộ nhất. Chính ông đã nhiều lần khiêu chiến vượt cấp và giành thắng lợi vô cùng oanh liệt. Và sở dĩ Đường Hạo mạnh như vậy cũng có rất nhiều nguyên do của nó. Thứ nhất, vốn dĩ ông là đệ tử Hạo Thiên Tông được Đường Thần chọn làm người kế vị chức tông chủ tiếp theo. Cũng chính vì vậy, Đường Thần đã dạy cho duy nhất một mình Đường Hạo bộ tuyệt học được gọi là tuyệt mật trong Hạo Thiên Tông. Bộ tuyệt học này theo Đường Thần vốn có thể được gọi là thần kỹ, và đó chính là tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy. Và sau nhiều năm chuyên tâm tu luyện tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy, Đường Hạo đã phá vỡ hồn hoàn, đem sức mạnh của hồn hoàn dồn hết vào lực lượng của bản thân, cùng với đó là đem khí thế cuồng bạo phát uy ra toàn bộ. Không chỉ vậy, trong tuyệt kỹ này, Đường Hạo còn phụ ra thêm sát thần lĩnh vực vào trong đó. Bởi vậy, ông đã khiến sự cuồng bạo của tuyệt kỹ ấy phát huy ra sức mạnh kinh khủng nhất, khiến ngay cả một gã phong hào đấu la 98 cấp khi cảm nhận được hơi thở của nó cũng không khỏi run sợ. Và cũng nhờ có tuyệt kỹ mà vốn được gọi là thần kỹ ấy, sau khi Đường Hạo truyền lại cho Đường Tam, hắn ta đã dùng nó để công kích thiên sứ thần Thiên Nhận Tuyết. Cũng nhờ trận chiến đó, nó đã làm tiền đề cho Thiên Nhận Tuyết cảm nhận sâu sắc về chiêu thức tạc hoàn đó của Đường Tam. Và rồi sau đó trong chiến đấu, để gia tăng sức mạnh, thứ mà nàng phá vỡ không phải là hồn hoàn nữa, mà chính là bộ thiên sứ thần trang trên người mình. Với cách bùng nổ hồn hoàn, sau khi sử dụng chiêu thức ấy, người sử dụng sẽ mất đi năng lực sử dụng hồn hoàn trong 3 ngày. Còn với cách bùng nổ từng bộ phận trong thiên sứ thần trang, Thiên Nhận Tuyết cũng phải mất tới 3 ngày mới hồi phục lại được. Và trong thời gian hồi phục đó, thực lực của nàng cũng chỉ ở một thành mà thôi. Có thể nói, kỹ năng này vô cùng mạnh, nếu như không phải trong chiến đấu sinh tử, người ta tuyệt sẽ không dùng ra nó. Tiếp theo, thêm một lý do nữa khiến Đường Hạo có thể nhiều lần vượt cấp khiêu chiến, đó chính là bởi vì ông có 6 khối hồn cốt trên người. Sở dĩ mình biết được điều này cũng bởi vì trong truyện gốc của tác giả Đường Gia Tam Thiếu, ở tại chương 315, chính Đường Hạo đã nói cho Đường Tam biết mình có tận 6 khối hồn cốt. 2 khối đầu tiên chính là được tông môn ban tặng, và 4 khối sau đó Đường Hạo đã lấy được trong quá trình tu luyện ở bên ngoài. Tuy vậy, chi tiết này vẫn chưa được lên phim, bởi vậy có rất ít người biết được thông tin này. Và cũng bởi vì sở hữu tới 6 khối hồn cốt, nó đã giúp Đường Hạo bù đắp lại chênh lệch về mặt hồn lực trong giao chiến. Có thể nói, đây chính là một chi tiết cực kỳ thú vị. Và không chỉ có hồn cốt, Đường Hạo còn có một cái hồn hoàn thứ 9, tu vi tới 10 vạn năm, đây mới là điểm kinh khủng nhất. Cái hồn hoàn này không chỉ đặc biệt khi sở hữu 2 kỹ năng, mà điều khiến nó mạnh nhất chính là ở người sử dụng. Điều này có thể kiểm chứng rõ nhất khi ở trận chiến cuối cùng, sau khi bạo tạc tất cả hồn hoàn, thêm vào đó là một cái 10 vạn năm, Đường Hạo đã đem toàn bộ uy lực của hồn hoàn dốc vào bên trong Hạo Thiên Chùy, đem lực lượng bản thân gia tăng tới mức tối đa, khiến một chùy đánh ra, ngay cả Bỉ Bỉ Đông cũng cảm nhận được đòn đánh của gã phong hào đấu la 97 cấp lúc đó, thậm chí đã đạt tới được lực lượng thần cấp. Có thể nói, có trong tay tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy, thêm vào đó là một cái hồn hoàn 10 vạn năm cùng 6 khối hồn cốt và sát thần lĩnh vực, Hạo Thiên Đấu La Đường Hạo đã nhiều lần khiêu chiến vượt cấp, đem lại cho chúng ta những trận chiến mãn nhãn, đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.